Chị dâu chê sữa bột đắt, nghĩ trà sữa và sữa bột đều là sữa, muốn dùng trà sữa thay sữa bột. Nhìn cháu gái 10 tháng nặng 12 5 kg. Tôi ngăn lại và tự mua sữa bột thương hiệu. Thế là cháu gái trở lại cân nặng bình thường. Nhưng khi lớn lên, thích đồ ăn nhiều dầu, đường, không giữ vệ sinh, toát ra mùi khó tả. Bị Khoa Si chế nhạo thậm tệ. Nó điên cuồng xông vào nhà tôi chém tôi. Nó nói, nếu mày không cản tao uống trà sữa, giờ tao tỏa hương dâu ngọt ngào, Khoa Si sẽ không từ chối tao. Tôi chết dưới tay nó. Mở mắt ra, là ngày chị dâu thay sữa bằng trà sữa Vãn Vãn. Em mua trà sữa chị bảo chưa? Chị dâu à, xin lỗi, em quên mất. Tôi giả bộ áy náy nhìn Lưu Như Yên đi xuống. Tôi ném gói trà sữa mua vào thùng rác. Ai biết sau này thế nào? Lưu Như Yên có đổ lỗi cho tôi không? Không biết. Dù sao ở nhà còn mấy túi. Nói xong, chị ta xé 10 gói trà sữa dâu, đổ vào bình sữa. Tôi nhìn mà sợ. Đừng nói em bé, cả người lớn cũng khó uống 10 gói trà sữa ngọt lịm. Uống một ngụm buồn nôn luôn. Lúc đó, mẹ tôi nhìn Lưu Như Yên khó xử. Như Yên, mỗi ngày cho cháu uống nhiều trà sữa thế, thật sự không có vấn đề gì à? Nghe như lời mẹ tôi. Ngay lập tức chị ta chửi rủa. Ý gì đây? Bà già chết tiệt. Ý bà là tôi hại cháu bà à? Vãn Vãn, hay là em mua sữa bột cho Nguyệt Nguyệt đi. Dù sao em lương cao, không tốn bao nhiêu. Nhìn khuôn mặt quen thuộc, tôi chỉ thấy buồn nôn. Sống lại, tôi không ngu thế. Mẹ, tiền đâu mà mua? Trước mấy chủ nợ đến tận cửa. Mẹ cũng biết mà. Hơn nữa, chị dâu là mẹ ruột. Chị ấy hại con sao? Lưu Như Yên nghe tôi nói, ngẩng cao đầu ngay, nhìn tôi đầy đắc ý. Phải rồi, Vãn Vãn, em chưa làm mẹ, tất nhiên không hiểu lòng mẹ như chị. Sữa Tam Lộc trước đây đắt thế, chẳng phải lừa đảo sao? Tôi mua toàn trà sữa thương hiệu cho Nguyệt Nguyệt. Có sao đâu. Ai bảo nhà mình nghèo. Em chồng nhà khác mua vàng bạc cho cháu. Em chồng nhà này sữa bột còn không mua nổi. Tôi cười ngại ngùng, trong lòng lừa một cái. May mình gửi tiết kiệm, để cháu gái khỏe mạnh. Tôi bị chị dâu phát hiện quỹ đen. Tiền không chỉ bị lấy hết, còn bị họ đánh đến vỡ nội tạng. Nhìn cháu gái uống nước, chị dâu cười tươi rói. Hài lòng nói, con cái tôi hiểu chuyện. Tôi thấy sữa bột mấy trăm một hộp, cũng chẳng khác trà sữa 1 đồng một túi là bao. Vãn Vãn, hay em đưa cháu đi khám đi. Mẹ thấy có gì đó không đúng. Mụ già chết tiệt này. Cầm đi, con gái tôi, Nguyệt Nguyệt, đi ra ngoài. Ai cũng khen trắng trẻo đáng yêu. Chỉ bà nhiều lời. Con trai bà vô dụng, tiền sữa còn không kiếm nổi. Con dám nói. Thôi vậy, coi như tôi chưa nói. Nhìn chị dâu vui vẻ cho cháu uống trà sữa. Còn mẹ tôi đứng cạnh, dám giận mà không dám nói. Tôi cười thầm. Chờ xem, mới chỉ bắt đầu. Tôi sẽ khiến nửa đời còn lại của các người sống trong hối hận. Từ hôm đó, tôi không về ngôi nhà đó nữa. Tôi hiểu rõ, loại người như anh chị tôi, một khi có dây dưa, như đỉa đói, không bỏ ra được. Thế nên tôi nhận dự án công ty cử đi, cách nhà 5000 cây số, để liên lạc với tôi.
Mẹ mượn cờ cháu gái, gọi video call cho tôi. Hôm nay vừa nhận cuộc gọi. Tôi giật mình với cảnh trước mắt. Cháu gái hơn 1 tuổi, nhưng hình thể đã to như đứa trẻ 5 tuổi. Chị dâu bên cạnh, hả hê khoe thành quả của chị ta. Là nhà em lấy tôi, nên mới có đứa cháu trắng trẻo này. Người khác không có phúc đó đâu. Mẹ tôi ngồi cạnh, nhìn tôi đầy lo lắng, mắt toàn van nài. Mẹ thật có phúc, có con dâu tốt như chị dâu con. Mẹ sau này hưởng phúc nhé. Nghe vậy chị dâu càng hả hê, nói thao thao bất tuyệt về kinh nghiệm nuôi dạy. Tôi giờ chỉ cho cháu em uống trà sữa vị dâu. Như thế người sẽ tỏa mùi dâu thơm mát, như hương phi trong hoàn trầu cách cách. Đôi khi ra ngoài bướm vây quanh, sợ gì không tìm được đối tượng tốt. Còn nữa, tôi chưa từng cho cháu em ra phơi nắng. Nắng gắt thế sẽ làm cháu em sạm da. Sau này sao lấy chồng? Những ngày sau đó, chị dâu hay thao thao bất tuyệt với tôi và tuyên bố nếu sau này tôi có con gái, chị ta làm giúp việc tháng đầu, mỗi tháng trả 100.000 tệ. Tôi nghe muốn lộn ruột, nhưng vẫn cười đồng ý. Hôm đó, mẹ tôi bỗng gọi video call. Vãn vãn, cháu gái con biết đi rồi. Nhưng mẹ thấy nó đi không ổn. Trong video cháu gái ngơ ngác nhìn máy quay, theo nhạc vung tay múa chân, hai chân thành hình chữ 10. Tôi nhìn qua, hiểu ngay, cháu gái bị còi xương. Xương phát triển dị dạng. Dù sau này sửa lại, cũng khó đi lại bình thường. Chị dâu giật điện thoại trong tay mẹ tôi. Mụ già chết tiệt. Tôi bảo không sao rồi mà. Còn mách con gái. Dù qua điện thoại, tôi thấy màng nhĩ như bị giọng chị ta đâm thủng. Vãn vãn, đừng nghe mẹ nói bậy. Chẳng có gì đâu. Suốt ngày nghi thần nghi quỷ. Cháu tôi không cần tập, cũng chuẩn chân vòng kiềng. Sau này chắc chắn là vũ công. Phải, Nguyệt Nguyệt tài năng. Sau này học múa ba đến lê. Thành thiên nga trắng thật sự. Từ hôm đó, chị dâu thật sự cho cháu gái đi học múa. Nhưng chưa hết buổi đầu, chị dâu đón cháu về. Buồn cười thật. Tôi không biết con gái mình bệnh hay không à. Chẳng qua là ghen tài năng con gái tôi thôi. Chị dâu miệng phàn nàn. Nhưng tôi thấy một tia lo lắng và sợ hãi trong mắt. Mẹ tôi nghe thầy. Cháu bị còi xương. Sợ hãi khóc to. Vãn vãn, cháu bệnh rồi. Con nghĩ cách đi. Tôi vừa hỏi. Bệnh à, Nguyệt Nguyệt. Bệnh gì? Mẹ nói. Mẹ không che giấu nữa. Chửi tôi ầm ĩ. Đồ khốn nạn. Mày biết cháu mày bệnh từ lâu rồi chứ gì. Còn giả vờ ngu. Sao tao không bóp chết mày từ khi sinh ra? Con không biết Nguyệt Nguyệt bệnh mà. Mẹ mắng con làm gì? Kiếp trước sau khi bị cháu gái chém, tôi vẫn còn thở. Lúc đó, mẹ tôi, Vương Nhã cầm đến. Thấy tôi nằm đất, thoi thóp, cầu cứu bà, tưởng bà sẽ báo cảnh sát, đưa kẻ chủ mưu ra ánh sáng. Nhưng bà nghĩ một lát, lại tìm thấy ngân hàng của tôi. Mau nói mẹ mật khẩu thẻ. Không, mẹ không có tiền đóng viện phí. Tôi nói hết mật khẩu thẻ cho bà. Ai ngờ Vương Nhã cầm kéo tôi vào nhà vệ sinh. Trước khi đi bà còn cẩn thận đóng cửa. Cuối cùng tôi cạn máu. Chết tuyệt vọng trong nhà vệ sinh chật hẹp. Và mẹ tôi lấy tiền tiết kiệm của tôi mua nhà mới cho anh. Cả nhà vui vẻ ở với nhau. Bỏ ký ức lại. Nhìn video, cháu gái hai chân vặn xoắn như dây thừng. Biểu cảm ngớ ngẩn chảy nước miếng. Tôi nắm chặt tay. Chờ đi, sự trả thù của tôi mới bắt đầu.
Kiếp này tôi tuyệt đối không nương tay.